Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay thì chúng ta sẽ trở lại với những món ăn thật quen thuộc mà chắc hẳn là từ lúc nhỏ cho tới lúc trưởng thành chúng ta không thể nào mà quên được những cái món ăn thân thuộc này. Đó chính là món cơm chiên trứng. Và hôm nay thì Phi Hùng chia sẻ với các bạn cách làm cơm chiên trứng mà không cho gia vị. Và khi mà chiên cơm á, thì các bạn nhớ sử dụng bột gà, bởi vì bột gà rất là đậm đà và rất là thơm nữa. Với món cơm chiên này thì chúng ta nhớ là chiên cháy cạnh, thì lúc đó chúng ta mới cảm nhận được cái hương vị của trứng hòa quyện chung với cơm. Nếu để chiên cơm ngon á, thì các bạn nhớ để cơm vào ngăn đá hay là tủ lạnh, thì lúc đó cái hạt cơm sẽ săn, lúc đó chúng ta chiên sẽ ngon hơn. Khi nào mà chúng ta nghe thấy tiếng lách tách vui tai, có nghĩa là hạt cơm đã được chín và rất là săn rồi đó. Và với món ăn này thì các bạn thấy là Hùng cho rất là ít gia vị để giữ được cái mùi nguyên gốc, mùi thơm từ trứng. Nếu mà các bạn nào thích cho hành thì cũng được, nhưng mà Hùng nghĩ là các bạn hãy thử một lần trải nghiệm không cho hành và không cho nhiều gia vị, thì cái hương vị nó sẽ khác biệt rất là nhiều. Với món cơm chiên là món thân thuộc mà Hùng tin rằng không chỉ riêng Hùng mà các bạn cũng như là những người thân thương trong gia đình của các bạn cũng đã được thưởng thức qua món này rồi. Nhưng hôm nay với cách làm mới mẻ, không có cho gia vị, các bạn sẽ cảm nhận thêm một lần nữa món cơm chiên rất thơm ngon này. Và Phi Hùng rất là cảm ơn quý vị đã luôn theo dõi và ủng hộ kênh Vào Bếp của Nguyễn Phi Hùng. Phi Hùng sẽ trở lại vào lần sau với những món ăn mới để dành tặng quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn cùng gia đình luôn được nhiều sức khỏe và thật nhiều hạnh phúc.